Chương trình do Dược phòng Boehringer Ingelheim tự hào là nhà ủng hộ chương trình giáo dục bệnh ung thư phổi cho cộng đồng Việt Nam. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị trở lại với chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì nãy giờ chúng tôi với sự hiện diện của bác sĩ Alexander Wong là một chuyên gia về bệnh máu và khoa ung thư, thì chúng tôi đang bàn về một cái hội chứng gọi là myelodysplastic syndrome, là cái tụy của chúng ta nó phát triển không được bình thường. Thì bác sĩ Wong vừa mới bàn rằng là cái vấn đề khi mà lấy tụy ra xét nghiệm thì có những cái yếu tố, những cái sự khác thường trong cái sự biến thể của cái nguyên tố di truyền trong cái tế bào trừ tế bào mầm hoặc là những cái tế bào trong tụy của chúng ta, mà đôi khi thì nó có thể cho chúng ta biết được là cái người bệnh họ có thể có cái cơ nguy biến chuyển sang một cái trạng thái như bị ung thư bạch huyết cầu hoặc là leukemia chẳng hạn. Thì chúng tôi muốn hỏi thêm bác sĩ Quang là không biết là những cái sự biến thể này là như thế nào. So what is the importance of these cytogenetic features that helps you with the diagnosis or maybe prognosis? When we do the bone marrow biopsy, the pathologist will run the cells and trying to detect some certain diagnostic features of the genetic mutations. Some of the genetic mutations, they are actually typical features of acute myelogenous leukemia, which one of the most fearful things in MDS is they can transform into acute leukemia eventually. So when we start to see the cytogenetic features that is typical for acute leukemia, then they have acute leukemia, they don't have MDS. And for the cytogenetics for MDS, there are certain features in genetics, like say we call 5q minus or 7q minus. Those are genetic features that is typical for myelodysplastic syndrome. And one of the important of it is, say, for example, is 5q minus. When the bone marrow aspirate is showing this 5q minus features of genetic, then they are candidate for certain medications called lenalidomide that we can use to treat the MDS with quite a bit of success in helping to limit the transfusion, for example. So this is some of the things that is very important for diagnosis and also for helping out treatments. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Vong vừa cho biết rằng là đôi khi đó, khi mà chúng ta lấy tụy ra đó, thì cái người bác sĩ chuyên về cái khoa gọi là pathology, là một chuyên về cái khoa xét nghiệm, người ta mới thử nghiệm những cái tế bào mà từ trong tụy ra thì mới thấy là có những cái yếu tố trên những cái tế bào này mà phù hợp với cái căn bệnh MDS. Và nhiều khi đó có những cái yếu tố đặc biệt giúp cho chúng ta biết được là cái người này nhiều khi có thể điều trị bằng một cái loại thuốc đặc biệt và có cái hiệu quả thành công nhiều hơn. Đôi khi đó thì là những cái yếu tố này cho chúng ta thấy rằng là người này có thể đang biến chuyển qua cái vấn đề bị ung thư máu. Thành ra khi mà một trong những cái điều mà người ta hay lo là đối với căn bệnh này là nó sẽ biến chuyển sang ung thư máu, và khi mà chúng ta thấy những cái sự biến khác biệt và những sự thay đổi của cái tế bào mà giống như tế bào ung thư máu thì cái người này đang bị ung thư máu chứ không phải là bị cái bệnh MDS nữa. Cho nên khi mà lấy tụy ra xét nghiệm đó thì người ta mới biết được những cái yếu tố như thế này. Thì như vậy chúng tôi muốn hỏi rằng là không biết cái bệnh này có nhiều cái loại khác nhau hay không? So are there different kinds of MDS? Do people classify them differently? Yes, based on the findings of the bone marrow biopsy under the microscope, the pathologist is able to classify MDS into different kind or classifications. And one of the things is the MDS rely heavily on also because there are 3 different types of blood cells in our circulation: white cells, red cells, and platelets. And the MDS is involving all the cell types, which we call multi-lineage dysplasia, or it's involving only one, say only the red blood cell, which is just the anemia, which is called refractory anemia. And there's one of the features that is called with ring sideroblasts, which is also a type of anemia with certain features of the young red blood cells in the bone marrow. And of course, one of the things is we call excessive blast, which is already the myelodysplastic syndrome. It's very close to be transforming into acute leukemia. So they have certain classifications that we use by pathologists to give us some idea about the diagnosis and also classify them and help us also about the prognosis also. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Quang cho biết rằng là khi mà lấy tế bào từ trong tụy ra đó thì họ coi tùy theo
những cái yếu tố từ trên các tế bào này họ mới lại là xếp hạng, xếp loại, phân loại những cái về cái hội chứng này. Ví dụ như có những cái căn bệnh mà nó chỉ ảnh hưởng đến bạch huyết cầu hoặc là ảnh hưởng đến hồng huyết cầu mà thôi. Nếu như ảnh hưởng đến hồng huyết cầu mà thôi đó thì cứ làm chúng ta bị thiếu máu hoài chẳng hạn. Đôi khi đó thì nó ảnh hưởng hết cả ba loại, vừa hồng huyết cầu, vừa tiểu huyết cầu, vừa bạch huyết cầu chẳng hạn. Đôi khi đó thì là các tế bào này lại có những cái ảnh hưởng đến những cái tế bào hồng huyết cầu non, hoặc là đôi khi ảnh hưởng đến cái có những cái tế bào mà nó lớn hơn bình thường và thấy có cái khuynh hướng sẽ phát triển qua cái chiều hướng là bị ung thư máu. Thì những cái yếu tố như vậy khi họ xem xét cái tủy của chúng ta, họ sẽ phân loại và định ra như thế nào. Và khi mà phân loại ra được như vậy thì nhiều khi nó giúp cho chúng ta trong cái vấn đề điều trị và ước lượng được cái mức coi như là cái phát triển của căn bệnh sẽ như thế nào. Thì như vậy thì chúng tôi muốn hỏi thêm bác sĩ Wong là như vậy thì khi mà chúng ta phân loại nó xong rồi đó thì cái vấn đề điều trị như thế nào và cái mục đích của điều trị là như thế nào. So after we have we're able to classify them and then so determine what kind or lineage they're in, how do we treat them and what's the goal of treatment? The patients we emphasize was they are more the elderly group of patients is the one that we diagnose with MDS, and very seldom we see younger patients below 50 years old that have MDS. And with the diagnosis of myelodysplastic syndrome, if they are asymptomatic, means they are without any symptoms of infections, frequent infections, or anemia or bleeding. Most of the time, we just elect to watch them because we know that treating those patients without symptoms does not help to make them live longer anyway. So we'll treat them as needed. When they have anemia, we'll try to give blood transfusions. And we can also give them a certain medicine injection that help them to grow more red blood cells to correct the anemia. So the target is to improve the quality of life. And until when they have more features of we call high-risk features, this is based on the bone marrow biopsy finding and cytogenetic, then we might need to step in for those very high-risk patients for more aggressive treatment, like with chemotherapy, and some of the patients might even be treated with bone marrow transplantation, which we can elaborate a little bit later on. Vâng, thưa quý vị, thì khi mà điều trị đó thì là bác sĩ Wong cho biết rằng là đây là một cái căn bệnh cho những quý vị cao niên, cho nên ít khi thấy ở những người trẻ tuổi hơn. Thành ra đối với quý vị cao niên đó thì tùy theo, thí dụ như cái căn bệnh của họ tuy là có cái triệu chứng của cái hội chứng này nhưng mà họ không muốn cái triệu chứng gì hết thì nhiều khi họ chỉ theo dõi cho mà thôi. Xong rồi tùy theo cái sự biến chuyển của cái căn bệnh, rồi tùy theo cái kết quả xét nghiệm nơi cái tủy, họ mới quyết định là có cần phải dùng hóa chất trị liệu hay là không. Thì đôi khi có vài người thì nhiều khi phải cần đến cái vấn đề truyền máu hoặc là cần đến cái vấn đề giải phẫu để mà thay tủy để coi thử là có thể giúp cho họ điều trị căn bệnh này hay không. Thì như vậy thì chúng tôi muốn được biết rằng là đối với những người mà chúng ta chỉ theo dõi mà thôi, mà chúng ta không có điều trị thì là chúng ta được điều trị hoặc là giúp cho họ được những thứ như thế nào. So in those who were not receiving active therapy in terms of chemotherapy or transplantation, what do we do in terms of supportive treatment? What do we do for them? Blood transfusion if they become anemic? Blood transfusion when they become anemic, and sometimes we might able to give some we call growth factors to stimulate the body to produce more white blood cells or red blood cells that would help to delay the need of transfusions, because we know the more transfusion people get, the effectiveness of transfusion will be getting lesser and lesser. So in some patients who have high risk features or they're not responding to transfusions, then we need to start them on chemotherapy treatment, which is a mild form of chemotherapy we can give. And there's a couple of agents that we can choose from. And also we have mentioned one of the oral drugs I just mentioned is lenalidomide, which can be used in the specific 5q minus genetic Lenalidomide, change. which is used to cause birth defects in the past, right? Yes, that's the older sister compound called thalidomide is the one that is causing the limbless baby. Right. Thưa quý vị, thì là bác sĩ Wong cho biết rằng là đối với vấn đề điều trị đó thì là nhiều khi mà một người bệnh nhân họ chưa có tới cái mức cần phải hóa chất trị liệu thì chúng ta có thể giúp cho họ, thí dụ như bị thiếu máu thì có thể truyền thêm hồng huyết cầu chẳng hạn. Nhưng mà tới một mức nào đó thì
cái vấn đề truyền hồng huyết cầu nó không có hữu hiệu nữa, thành ra nhiều khi phải dùng cái biện pháp là hóa chất trị liệu. Thì chúng tôi muốn hỏi thêm là bác sĩ Wong, là ngoài cái vấn đề có những cái loại thuốc đặc biệt mà ông vừa nói, thì là cái vấn đề giải phẫu để mà thay tủy thì như thế nào? So what about bone marrow transplantation? Is that an effective treatment? For young patients, actually the age, because of the technology has improved for bone marrow transplantations, that they are extending the limit of bone marrow transplantation. They can up to 70 years old if they are in a very good shape of the body. And this is the only potential cure for myelodysplastic syndrome. And it can be done either the patient has a sibling, which is brother or sister, that is matched, or they can get a unrelated matched donors. Then bone marrow transplantation is actually the treatment of choice for those younger and healthy patients who can go through the complications of bone marrow transplant. But unfortunately, patients when they are older, they have a lot of illnesses. They may not be able to go through the process. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với vấn đề áp dụng cái vấn đề thay tủy thì ông cũng cho biết rằng là tùy theo cái căn bệnh, thường những người trẻ tuổi hơn thì họ được ghép tủy, để mà đó là một cái cách điều trị cho nên dứt hẳn cái căn bệnh. Và người ta thấy là bởi vì là cái sự phát triển của cái vấn đề thay tủy cho nên người ta có thể thay tủy cho đối với những người quý vị cao niên lên tới tuổi 70. Và đó là cái biện pháp là nếu như mà chúng ta có những anh em mà phù hợp với mình, hoặc là từ cái ngân hàng tủy để mà có một người phù hợp với mình thì mới lấy cái tủy đó mà ghép vào trong cơ thể của chúng ta, thì như vậy thì chúng ta mới có hy vọng điều trị lành bệnh. Thì thưa quý vị, thì trong những giây phút vừa qua chúng tôi cũng hy vọng rằng là quý vị hiểu biết thêm về cái căn bệnh này, và nếu như mà có những cái công cuộc để mà kêu gọi chúng ta ghi danh vào cái vấn đề hiến tủy thì mong quý vị tham gia chương trình này để giúp đỡ cho những người Á Châu. Hoặc là những người Việt Nam nói riêng. Chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our show. My pleasure, my pleasure.